Quý vị và các bạn thân mến, thi sĩ Đỗ Hữu Tài là một thanh niên khỏe mạnh, năng động, và vì hoàn cảnh chung của đất nước đã phải rời bỏ quê hương, xa gia đình, vượt biên đến Mã Lai vào năm 1981. Nơi đây, anh đã quen một cô bạn gái hiền ngoan xinh đẹp, tính tình dễ thương. Tình yêu với chàng trai trẻ hoạt bát đa tài và cô gái xinh tươi ngoan đạo đang đơm hoa kết trái, với bao hứa hẹn xây mộng đẹp mai sau. Thì một năm sau, khi qua định cư tại Đệ Tam Quốc, anh đã mắc phải một căn bệnh ngặt nghèo mà y khoa hiện đại thời nay cũng vẫn phải bó tay. Tay chân anh bị co rút và dần già toàn thân không còn cử động được. Cho tới nay, anh chỉ có thể sử dụng được từ phần cổ trở lên. Hiện nay, anh đang được an dưỡng tại một trung tâm y tế của tiểu bang Virginia. Mọi liên hệ với thế giới bên ngoài và gia đình cùng bạn hữu đều do anh dùng miệng mình ngậm một cây đũa để gõ trên bàn phím gửi tin tức. Tuy toàn thân không được cử động, nhưng thi sĩ Đỗ Hữu Tài đã sử dụng khối óc và phần còn lại của mình từ cổ trở lên. Anh đã sống một cuộc sống đầy nghị lực phi thường, đáng cho chúng ta nể phục. Trong khó khăn, trói buộc tù túng của thể xác, anh vẫn sống lạc quan yêu đời với một niềm tin tôn giáo mãnh liệt, luôn phó thác số phận của mình trong sự quan phòng của đấng chí cao, không một lời oán than số phận nghiệt ngã, mà tin tưởng tuyệt đối vào tình yêu của đấng đã phó thác mạng sống ngài vì anh, tin ở Chúa, ở Đức Mẹ luôn ở gần anh. Nhiều bài thơ về chủ đề tôn giáo cũng đã được ra đời, những bài thơ tình thật đẹp cùng nhiều thể loại thơ khác, kể cả những bài thơ viết cho thân mẫu của mình cũng được anh sáng tác từ khối óc sáng tạo minh mẫn và dí dỏm của mình. Và quý vị cùng các bạn biết không, nhân dịp trở về Việt Nam trong một chuyến du lịch kết hợp thiện nguyện cùng với nhóm bạn vào mùa hè năm 1913, Huế Thương đã ghi lại những hình ảnh riêng tặng thi sĩ Đỗ Hữu Tài, đồng thời qua đó cũng có thể gọi là về thăm mẹ dùm cho anh Đỗ Hữu Tài, với mục đích mang lại cho anh một ít niềm vui mà người con tha hương nào cũng nôn nao mong muốn một ngày trở về nơi chốn xưa. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu xem một số hình ảnh đó. Sau đây mời quý vị cùng các bạn cùng nghe một bài thơ của anh Tàn Phai, sáng tác vào tháng 5 năm 1987 với tựa đề Trời Tháng Năm. Nhìn bông hồng mình nhớ ngày xưa cũ, lòng bâng khuâng mình thích chủ hay bông. Trời tháng năm sao khó ngủ vô cùng, à ra thế
mình thích bông lẫn chữ. Trời tháng năm của một đêm năm ấy, mình thẫn thờ nghe hồn bỗng ngây ngô. Đạo bi đông dậy sóng ngập trong lòng. Ôi cô nhỏ, mình nhớ hoài cô nhỏ. Em đã đến cho lòng mình sống dậy sau những ngày bỏ mặc với thời gian. Nhìn dáng ngoan mình sáo xuyến bồi hồi, như muốn được giam mình theo chân sáo. Ôi nhớ mãi lần đầu ta gặp gỡ, thật ngại ngùng chẳng nói được một câu, chỉ lặng thinh bốn mắt nói thay lời. Dường như cũng hai tim cùng nhịp đập, mắt em sáng nên nhìn sao hờn dỗi, miệng em cười mình choáng váng ngất ngây. Gió hương thơm buông thả trên tóc nàng, mình thầm nhủ đêm nay thôi đừng sáng. Rồi từ đó bắt đầu mình hò hẹn, bãi cát vàng đã in dấu chân ta, ngọn sóng đêm làm chứng cho tình mình, biển xanh thẳm cho tình ta xanh thẳm. Vào những đêm ta cùng nhau dạo mát, biển rì rào sóng vỗ nhẹ thật êm, ngắm trăng sao chỉ thấy một bóng hình, lặng nghe gió thoảng lên lời tình tự. Căn nhà nhỏ chứa chan nhiều kỷ niệm, vọng ân tình đã một thuở ru em. Nhìn em ngoan ta nguyện ước một điều, là chiếc vọng cho em đông đưa mãi. Biên giới ta như hoa 10 giờ nở, đúng 10 giờ hoa nở ta chia tay. Đường thân quen lần bước em về nhà, em có biết ta dõi theo từng bước. Em còn nhớ trên ngọn đồi tôn giáo, con đường mòn những viên sỏi lót chân. Chợt một hôm nó vướng bước chân ngà, anh đau xót và giận mình bất cẩn. Từ lúc đó tên tội đồ hối cải, thôi ơ thờ, thôi buồn tuổi ưu tư. Thiên thần yêu dẫn dắt đến giáo đường, ơn em đó ngàn đời xin ghi tạc. Trong thánh lễ ta bên nam em bên nữ, nhưng tâm hồn cùng một ý cầu xin. Chúa mẹ thương cho hai đứa sum vầy, đừng ngăn cách dù mai này ngăn cách. Đồi tôn giáo những chiều mình dự lễ, ngôi giáo đường ôi đáng kính làm sao. Đi bên em mình sung sướng vô vàn, vì đã hết cuộc đời tên cô độc. Bi đông hỡi, ta yêu mi nhiều lắm, đã một thời cho ta biết tình yêu. Nuôi dưỡng ta bằng hơi thở người tình, xây lầu mộng trên môi hồng đỏ thắm. Mình từ giả bao cuộc vui sẵn đợi, chỉ trông chờ em đến tạo niềm vui. Say sưa nghe giọng nói thật ngọt ngào, quên tất cả khi em cười nửa miệng. Nhưng ngày tháng là thời gian cay nghiệt, mình giã từ hòn đảo nhỏ Bi Đông, giã từ bao kỷ niệm của một thời, em gái nhỏ tình yêu và biển cả. Ngày hôm ấy một ngày dài không tưởng, em bảo chờ mình đã đợi chờ em. Tiễn nhau đi sao tránh khỏi bùi ngùi, nhưng vẫn đợi vì em chờ mình đợi. Nhìn bông hồng mình nhớ ngày xưa cũ, hồn bâng khuâng mình thích chủ hay bông. Trời tháng năm sao khó ngủ vô cùng, à ra thế giờ bông còn vắng chủ. Trời tháng năm ở đây sao dài lạ, khi đêm về mình khó ngủ làm sao. Lòng bâng quơ khi nhìn đóa hoa hồng, bao kỷ niệm chợt về trong ký ức. Còn gì nữa bao lần mình thầm nhủ, nhớ làm gì và tiếc những gì đây. Nhưng đêm đen bóng tối cứ kéo dài, và vì thế mình quên rồi lại nhớ. Nếu không yêu thì đâu biết ai khổ, không nặng tình đâu rõ nỗi tương tư. Không nhớ nhung ai đếm được đêm dài,
không có được, đâu hay mình sẽ mất. Nếu không yêu thì đâu ai biết khổ, không nặng tình đâu rõ nỗi tương tư. Không nhớ nhung ai đếm được đêm dài, không có được đâu hay mình sẽ mất. Mình vẫn biết tình yêu cần độ lượng, cớ sao mình ích kỷ trong tình yêu. Thôi đêm nay mình ru ngủ cuộc đời, xin được chết cho tình yêu được sống. Trời tháng năm mình quay về chốn ấy, bi đông buồn chắc đã lắm đổi thay. Dấu chân xưa giờ cũng đã phai nhòa, bởi con sóng vô tình những cay nghiệt. Căn gác nhỏ có còn nằm chờ đợi, vọng ân tình trừ hết thủa đông đưa. Mái tóc xưa ai gỡ rối cho người, theo năm tháng chết dần trong dĩ vãng. Lối mòn cũ dẫn lên đồi tôn giáo, viên sỏi buồn nằm chờ đợi gót chân. Này sỏi ơi, chân ấy đã êm đềm, không còn vướng mỗi khi đi xem lệ. Trong nhà nguyện mình thẫn thờ cầu nguyện, nghe lòng mình nỗi xe xác xót xa. Lạy Chúa thương con phải biết cầu gì, khi chỉ có mình con trong nhà nguyện. Bi đông hỡi ta nhớ mi mãi mãi, như con đò nhớ làn nước trong xanh. Như ánh trăng nhớ con gió đêm hè, như ta nhớ về em ta vậy đó. Mi hãy đợi ngày ta về thăm nhé, đừng hững hờ khi có bước chân ta. Dù thân ta đã hoang phế rã rời, ơn mi đó muôn đời ta nhớ mãi. Ta đã có những tháng ngày tuyệt diệu, có người tình, có những buổi đón đưa. Có em ngoan, anh hỡi lại 10 giờ, mua em ngọt cho tình ta tươi thắm. Và xa cách năm dài ta chờ đợi, mong một ngày gặp lại người em xưa. Nhưng chớ trêu con tạo đã đổi chiều, bi đông hỡi chỉ còn là ảo mộng. Trời tháng năm ở đây nhiều thay đổi, xuân bên này mùa hạ ở bên kia. Một năm qua cứ ngỡ mới hôm nào, em đã đến cứ sao em không đến. Cho lòng buồn tập tễnh ta làm thơ, ghi vào đây câu chuyện cuộc tình buồn. Từng kỷ niệm phai nhòa trong quên lãng, xuân đã đến xuân đi xuân lại đến. Ngọn cỏ gầy giờ đượm thắm xanh tươi, đàn chim non đang chíu chít nô đùa. Xuân năm ấy năm nay ta vẫn đợi, em đã đến đã đi em không đến. Em đã đến đã đi em không đến. Xuân năm nay có phải là mùa xuân, hôm tiễn em như tiễn cuộc đời mình. Em đã đến em đi em không đến. Nhìn bông hồng mình nhớ ngày xưa cũ, lòng bâng khuâng mình nhớ chủ hay bông. Trời tháng năm sao khó ngủ vô cùng, à ra thế vì bông còn chủ vắng. Vừa rồi quý vị và các bạn đã xem qua một số hình ảnh do Huế Thương về thăm nhà dùng cho thi sĩ tàn phai Đỗ Hữu Tài. Xin chân thành cảm tạ và hy vọng quý vị cùng các bạn sẽ luôn ủng hộ và đón đọc những bài thơ của anh thi sĩ tàn phai Đỗ Hữu Tài.